Góc nhìn Việt Nam xin kính chào quý vị và các bạn. Các bạn thân mến, tên lửa chống hạm là tên lửa được phóng từ tàu, bờ biển hoặc máy bay để tấn công tàu nổi. Đầu đạn nổ xuyên giáp thường được sử dụng. Động cơ tên lửa rắn được sử dụng làm thiết bị động lực, đồng thời sử dụng hệ thống dẫn đường và bay từ điều khiển. Tên lửa chống hạm đã nhiều lần được sử dụng trong các cuộc chiến tranh hiện đại và đóng vai trò quan trọng trong chiến tranh của hải quân hiện đại. Hầu hết các loại tên lửa chống hạm là loại bay thấp với tốc độ cần âm hay siêu âm, được dẫn đường và phát hiện mục tiêu bằng hệ thống kết hợp giữa hệ thống dẫn đường quán tính với radar hồng ngoại. Từ cuối những năm 1950, Trung Quốc đã phát triển các loại tên lửa chống hạm dựa trên tên lửa chống hạm 544 của Liên Xô cũ, kết hợp với những cải tiến công nghệ độc lập cũng như thay đổi cải tiến. Trung Quốc đã cho ra đời loạt tên lửa chống hạm ưng kích diệt hạm. Hôm nay, chúng ta hãy cùng nhau tìm hiểu các loại tên lửa chống hạm ưng kích hiện có của Trung Quốc. 1. Tên lửa chống hạm ưng kích 1. Vào đầu những năm 1960, Trung Quốc bắt đầu thảo luận về chương trình tên lửa chống hạm siêu thanh. Năm 1968, sự phát triển của máy bay tuần tra chống ngầm Thủy Anh 5 được phê duyệt. Công dụng chính của Thủy Anh 5 là trinh sát bờ biển, tuần tra chống tàu ngầm, báo động tìm kiếm và khi cần thiết có thể phối hợp đánh địch. Tháng 8 năm 1969, Quân ủy Trung ương Trung Quốc quyết định phát triển tên lửa không đối hạm siêu âm tầm thấp hỗ trợ máy bay Thủy Anh 5. Quá trình phát triển bắt đầu vào năm 1970, có tên là tên lửa chống hạm ưng kích 1. Việc phát triển tên lửa chống hạm ưng kích 1 do Viện Nghiên cứu thứ 3 của Bộ Công nghiệp Máy móc đảm nhiệm. Năm 1977, 2 chuyến bay thử nghiệm tên lửa trong giai đoạn tăng cường đã thành công. Năm 1978, chuyến bay thử nghiệm lần thứ 3 với động cơ phản lực CF7, nhưng lực cản của tên lửa ở độ cao thấp lớn hơn lực đẩy của động cơ. Vào tháng 5 năm 1980, một động cơ CF08 mới được phát triển để thay thế động cơ CF07 ban đầu không đủ lực đẩy. Sau 11 tháng, mẫu thử nghiệm mặt đất của CF08 được sản xuất và mẫu thử nghiệm bay được chuyển giao vào tháng 9 năm 1982. Vào ngày 24 tháng 6 năm 1983, tên lửa chống hạm ưng kích 1 với động cơ CF08 đã thực hiện chuyến bay thử nghiệm đầu tiên và tăng tốc thành công trên trạng thái bay hành trình. Năm 1986, tên lửa chống hạm ưng kích 1 được phóng thành công. Từ tháng 4 đến tháng 6 năm 1992, tên lửa chống hạm ưng kích 1 đã hoàn thành chuyến bay thử nghiệm trên tàu tên lửa Tiếp 024. Về cấu tạo của tên lửa chống hạm ưng kích 1 áp dụng cách bố trí khí độc học hình quả trám. Mặt trước của quả đạn được trang bị một quả đạn có thể chuyển động hoàn toàn. Phần đuôi của quả đạn được trang bị 2 cánh nghiêng. Tên lửa được chia thành 7 khoang, đó là khoang radar, khoang chứa đầu đạn, khoang chứa nhiên liệu, ổ trục, khoang buồng lái, khoang thiết bị, ống nối và vây bụng. Do ý tưởng thiết kế bị ảnh hưởng bởi các tên lửa thường du trước đó, tên lửa chống hạm ưng kích 1 được trang bị radar dẫn đường đầu cuối và cabin lái tự động. Động cơ tên lửa chống hạm ưng kích 1 được trang bị 2 động cơ phản lực CF08. Sau khi tên lửa được phóng đi, động cơ tên lửa rắn nhanh chóng tăng tốc độ bay của nó lên 1,8 lần tốc độ âm thanh. Sau đó, động cơ tên lửa rắn tự động rơi ra và sau đó động cơ phản lực lỏng bốc cháy để tăng tốc tên lửa lên 2 lần tốc độ âm thanh. Nhiên liệu cho 2 động cơ được cung cấp bởi hệ thống điều khiển nhiên liệu. Về phương thức tác chiến, khi sử dụng tên lửa chống hạm ưng kích 1, nó cụ thể bao gồm các quy trình sau. Đầu tiên, trước khi tên lửa được phóng đi, radar điều khiển hỏa lực của máy bay hoặc tàu theo dõi mục tiêu, truyền dữ liệu của mục tiêu cho người chỉ huy, sau đó diễn giải và đưa ra lệnh tấn công. Tiếp theo, khi tên lửa được phóng đi, động cơ phản lực chất lỏng sẽ tăng tốc độ lên 2 lần tốc độ âm thanh, sau khi động cơ tên lửa rắn tăng tốc lên 1,8 lần tốc độ âm thanh. Cuối cùng, loại phóng trên tàu thì bay lên cao 200m, sau đó giảm dần xuống 50m. Loại phóng từ trên không hạ trực tiếp xuống 50m đối với hành trình bay từ điều khiển. Trong 3 km cuối cùng, tọa độ của tàu địch đã bị khóa bởi radar dẫn đường đầu cuối và độ cao của tên lửa giảm xuống mức 5m so với mực nước biển. Cho đến khi bắn trúng, tổng tầm bắn của tên lửa là gần 50 km. 2. Tên lửa chống hạm ưng kích 6. Năm 1965, Không quân Trung Quốc nói với Quân ủy Trung ương Trung Quốc rằng họ yêu cầu phát triển một loại tên lửa không đối đất, không đối hạm có thể trang bị cho máy bay ném bom H-6. Tên lửa có tầm bắn không dưới 150 km và tổng trọng lượng dưới 3 tấn. Năm 1966, Viện Nghiên cứu tên lửa hàng không vũ trụ Trung Quốc đã báo cáo kế hoạch tổng thể về việc phát triển tên lửa Hải Ưng 2 thành một mẫu tên lửa không đối không, có tên mã dự án là 371 và đặt tên là Phong Lôi 1. Tháng 4 năm 1977, tên lửa không đối hạm bước vào giai đoạn thực hiện. Tên lửa này có tên chính thức là tên lửa chống hạm ưng kích 6. Đồng thời,
H-6D được cải tiến trên cơ sở H-6A, được dùng làm máy bay sử dụng tên lửa chống hạm ưng kích 6. Năm 1978, H-6D mang theo ưng kích 6 và thực hiện cuộc thử nghiệm trên không đầu tiên ở khoảng cách 1.000 đến 9.000 m ở Diêm Lương, tỉnh Thiểm Tây Trung Quốc. Từ tháng 11 đến tháng 12 năm 1978, ưng kích 6 đã thực hiện 3 nhiệm vụ phóng thử tên lửa và cuối cùng đã thành công. Năm 1981, radar dẫn đường đầu cuối DM-1A được sử dụng trên tên lửa đã được hoàn thiện. Năm 1982, cuộc thử nghiệm hệ thống vũ khí H-6D và ưng kích 6 bắt đầu và lần đầu tiên tên lửa này đã bắn trúng mục tiêu ở độ cao thấp. Vào tháng 7 năm 1983, một hệ thống dẫn đường quán tính đã được lắp đặt trên tên lửa ưng kích 6, giúp cải thiện độ chính xác và độ tin cậy của việc điều khiển hỏa lực. Năm 1984, ưng kích 6 trang bị dẫn đường quán tính đã được hoàn thiện thành công và đưa vào sản xuất. Năm 1987, Hải quân Trung Quốc chính thức được trang bị loại tên lửa này. Về thiết kế, thân đạn của tên lửa chống hạm ưng kích 6 có thể được chia làm 4 phần, đó là thân đạn, cánh, đuôi, sự kết hợp của đầu đạn và ống dẫn, hệ thống dẫn đường và điều khiển và cuối cùng là hệ thống điện. Phần đầu của đạn là thân xoay hình elip, phần giữa là hình trụ và phần đuôi là thân xoay bậc 2. Phần trên được trang bị các vòng nâng phía trước và phía sau. Qua đó, tên lửa được treo trên máy bay. Có một vây bụng dưới thân tên lửa được trang bị dây cáp và ống dẫn. Hai cánh đơn cỡ trung bình nằm ở giữa tên lửa. Nó là một cánh hình tam giác với góc quét lớn. Về khả năng dẫn đường và điều khiển, tên lửa chống hạm ưng kích 6 được trang bị radar Doppler loại 773 dùng để đo tốc độ bay và máy đo độ cao vô tuyến dùng để điều khiển đường bay ở độ cao cực thấp của tên lửa. Ưng kích 6 được trang bị hệ thống lái tự động, có thể hợp tác với các thành phần khác để kiểm soát tầm bắn thực tế của tên lửa nhằm đảm bảo tỷ lệ trúng đích ở một mức độ nhất định. Radar dẫn đường đầu cuối là radar chủ động có khả năng chống nhiễu sóng biển và thiết bị điện tử. Nó có thể cung cấp thông tin về mục tiêu ở hai mặt phẳng hướng và cao độ, đồng thời dẫn đường cho tên lửa đến mục tiêu theo đường dẫn đã chọn trước. Về động cơ, cấu hình sức mạnh của ưng kích 6 là động cơ tên lửa lỏng và hệ thống cung cấp thúc phóng. Động cơ tên lửa lỏng nằm ở đuôi tên lửa, có thể tự do điều chỉnh lực đẩy của động cơ và duy trì làm việc lâu dài. Hệ thống cung cấp nhiên liệu đẩy bao gồm nhiên liệu, thùng nhiên liệu và hệ thống phân phối, chất oxy hóa, thùng chứa chất oxy hóa và hệ thống phân phối khí áp suất cao. Khi khoảng cách giữa tên lửa và mục tiêu gần, thuốc phóng và đạn tên lửa sẽ phát nổ bên trong tàu đối phương, nâng cao khả năng sát thương của mục tiêu. 3. Tên lửa chống hạm ưng kích 62. Trong những năm 1990, Hải quân Trung Quốc bắt đầu tập trung xây dựng lực lượng tấn công chính xác tầm xa của riêng mình. Vào thời điểm đó, tên lửa chống hạm tầm xa duy nhất là tên lửa chống hạm ưng kích 6 quá nặng và máy bay H-6D có khả năng thâm nhập tầm thấp yếu. Ngoài ra, tên lửa chống hạm ưng kích 6 đã được sử dụng vì nhu cầu về một loại tên lửa chống hạm mới với tầm bắn xa hơn, phương pháp dẫn đường tiên tiến hơn, khả năng chống nhiễu mạnh và khả năng phản ứng nhanh đã trở thành nhu cầu chung của Hải quân và Không quân Trung Quốc. Đồng thời, lực lượng phòng thủ bờ biển của Hải quân Trung Quốc cũng cần một hệ thống tên lửa hành trình đối đất tầm xa có thể được triển khai cơ động và tiêu diệt hiệu quả các mục tiêu có giá trị cao của đối phương. Đồng thời, việc xây dựng hệ thống trinh sát chiến thuật và kiểm soát chiến trường của Không quân Trung Quốc cũng đạt được nhiều tiến bộ đáng kể. Sau một thời gian xây dựng, hệ thống phòng thủ bao gồm nhiều radar cảnh báo sớm khác nhau đã bước đầu được hình thành, giúp dẫn đường cho tên lửa chống hạm tầm trung và tầm xa. Do nhu cầu cấp thiết về tên lửa hành trình, tên lửa chống hạm mới và công nghệ hiện có cho phép, Trung Quốc đã quyết định phát triển một thế hệ tên lửa tấn công đất đối hạm tầm trung và tầm xa là tên lửa chống hạm ưng kích 62. Ý tưởng phát triển ban đầu của ưng kích 62 là cải tiến tên lửa ưng kích 6 và Hải ưng 2 hiện có lúc bấy giờ. Tuy nhiên, trong quá trình thiết kế ưng kích 2, khái niệm tiên tiến về tên lửa do Mỹ sản xuất đã thu hút sự chú ý của các nhà nghiên cứu khoa học, đó là tên lửa hành trình Tomahawk. Sau đó, Trung Quốc sử dụng công nghệ đối sánh địa hình của tên lửa hành trình và công nghệ động cơ phản lực cánh quạt tích lũy từ những năm 1970 đến năm 1980 để giải quyết các vấn đề kỹ thuật cơ bản trong giai đoạn đầu phát triển ưng kích 62. Vào những năm 1990, công nghệ vệ tinh trinh sát và viễn thám của Trung Quốc đã có những bước phát triển vượt bậc. Công nghệ này cũng được ứng dụng vào dữ liệu đối sánh địa hình dùng trong khảo sát và lập bản đồ tên lửa địa hình. Việc áp dụng công nghệ trên cùng với sự hướng dẫn về công nghệ liên quan và ý tưởng thiết kế của tên lửa hành trình Tomahawk đã khiến cấu trúc cơ bản của ưng kích 62 đã có những thay đổi cơ bản so với ưng kích 6. Từ năm 2001 đến năm 2003, ưng kích 62 đã hoàn thành quá trình thử nghiệm hoàn thiện, sau đó bắt đầu trang bị cho quân đội Trung Quốc theo từng đợt.
Ngày 29 tháng 4 năm 2003, tàu khu trục lớp tiếp 052C mang số hiệu 170 Lan Châu sản xuất trong nước lần đầu tiên được hạ thủy, và ưng kích 62 đã sớm được trang bị cho tàu khu trục lớp tiếp 052C này. Về cách bố trí khí động học, ưng kích 62 áp dụng cách bố trí khí động học thông thường tương tự như tên lửa Tomahawk. Phần giữa của quả đạn có hình trụ và phần đuôi là một hình nón cụt. Phần bụng của thân tên lửa được trang bị động cơ tuốc binh phản lực, phần đuôi được trang bị tên lửa hình chữ thập. Về động cơ, ưng kích 62 hiện đang sử dụng một động cơ tuốc binh phản lực nhỏ tiêu thụ nhiên liệu thấp, và cửa nạp của nó được thiết kế cho đặc tính luồng không khí cao trong hành trình bay của tên lửa. Cũng chính vì vậy mà động cơ phản lực cánh quạt không được sử dụng. Về khả năng tấn công, đầu đạn sử dụng bom nổ xuyên giáp và nhiên liệu là loại có thể đảm bảo đầu đạn phát nổ bên trong sau khi xuyên thủng vỏ mục tiêu. Điều khiển phóng là điều khiển biển cấp 6, tốc độ gió không được vượt quá 20 m/giây. Về cấu tạo thân tên lửa, mặc dù trên danh nghĩa ưng kích 62 vẫn thuộc dòng ưng kích 6, nhưng nó được lấy cảm hứng thiết kế từ tên lửa Tomahawk. Về cơ bản, cấu trúc của nó khác với ưng kích 6. Tên lửa chống hạm ưng kích 62 áp dụng thiết kế dạng mô đun, cải tiến đầu đạn, hệ thống dẫn đường đầu cuối và mở rộng khả năng chứa nhiên liệu. Do đó, tên lửa có khả năng tấn công mục tiêu cách xa 300 km. Về đường dẫn và điều khiển, ưng kích 62 áp dụng hình thức dẫn đường chuyển tiếp cộng với công nghệ tần số nhanh với công nghệ tìm kiếm đầu cuối radar chủ động, có thể nhận tín hiệu từ vệ tinh Bắc Đẩu thông qua thiết bị nhận tín hiệu GPS trên tên lửa. Sau khi tên lửa đi vào giai đoạn bay cuối cùng, tên lửa sử dụng thiết bị dò tìm radar chủ động để khóa và đánh trúng mục tiêu. Phương pháp dẫn đường của ưng kích 62 làm cho tính hoàn chỉnh của hệ thống định vị, vệ tinh hỗ trợ quyết định trực tiếp đến hiệu suất tổng thể của tên lửa. Hiện tại, Trung Quốc đã hoàn thành hệ thống định vị khu vực vệ tinh Bắc Đẩu 2. Hệ thống này có thể cung cấp các chỉ dẫn định vị toàn diện cho các tên lửa dẫn đường chuyển tiếp trên biển, trên bộ và trên không. 4. Tên lửa chống hạm ưng kích 8. Năm 1970, quân chủng hàng không Hải quân Trung Quốc đã đề xuất phát triển một loại tên lửa khí động học chiến thuật không đối hạm cỡ nhỏ có thể lắp cho máy bay cường kích J-5. Vào tháng 10 năm 1973, nguyên mẫu động cơ chính của tên lửa nhỏ đã hoàn thành việc sản xuất thử nghiệm. Vào tháng 1 năm 1975, Hải quân Trung Quốc đã xem xét và thông qua kế hoạch tổng thể về tên lửa nhỏ do Học viện Hàng không số 3 của Trung Quốc báo cáo và trình lên Quân ủy Trung ương. Tháng 9 năm 1977, Quân ủy Trung ương Trung Quốc phê duyệt kế hoạch phát triển một loại tên lửa chống hạm cỡ nhỏ và đặt tên chính thức là tên lửa chống hạm ưng kích 8. Năm 1978, tên lửa chống hạm ưng kích 8 lần đầu tiên được sản xuất thử nghiệm thành công và một cuộc bay thử nghiệm mô phỏng đã được thực hiện trên đất liền. Vào tháng 8 năm 1981, cuộc thử nghiệm hệ thống vũ khí đầy đủ của tàu tên lửa 024 với tên lửa chống hạm ưng kích 8 đã được phê duyệt và cuộc thử nghiệm đã diễn ra thành công. Năm 1985, tên lửa chống hạm ưng kích 8 đã tiến hành một cuộc thử nghiệm hoàn thiện. 6 chiếc tên lửa chống hạm ưng kích 8 do tàu tên lửa 024 cải tiến phóng lên để bắn trúng tàu mục tiêu, và một chiếc trong số đó thậm chí còn đánh chìm tàu khu trục 1.000 tấn mang số hiệu 542. Trong cuộc duyệt binh kỷ niệm 35 năm Quốc khánh Trung Quốc năm 1984, tên lửa chống hạm ưng kích 8 đã lần đầu tiên ra mắt. Về thiết kế thân tên lửa ưng kích 8 có hình trụ, 4 cánh lớn hình tam giác với mép dẫn xuôi về phía sau, bề mặt bánh lái nằm trên đường đạn. Ở phần đuôi, cánh và bề mặt bánh lái nằm trên cùng một mặt phẳng và các cánh không thể gặp lại được. Phần dưới của thân được trang bị vây bụng và một bộ tăng lực tên lửa rắn được mắc nối tiếp ở đuôi. Ưng kích 8 sử dụng cấu trúc nguyên khối, thân, cánh và bề mặt bánh lái đều được làm bằng hợp kim nhôm. Khoang bên trong được tạo thành bằng cách đúc liền, còn các cánh và bánh lái được tạo ra bằng máy tạo hình. Bên trong thân tên lửa được chia thành 5 khoang từ trước ra sau: khoang radar dẫn đường đầu cuối, khoang chứa đầu đạn, khoang lái tự động, khoang động cơ tên lửa và khoang thiết bị đuôi. Về phương thức tác chiến, ưng kích 8 áp dụng hệ thống điều khiển tự động và tự dẫn đường. Các bước chiến đấu cụ thể như sau. Đầu tiên, sau khi tên lửa được phóng đi, thiết bị tăng cường tên lửa rắn hoạt động và bay lên độ cao 50 m trên bầu trời trong giai đoạn đầu, và thiết bị đẩy tên lửa rơi xuống sau vài giây. Tiếp sau đó, động cơ chính của tên lửa bắt đầu hoạt động. Tên lửa hạ xuống độ cao từ 20 m đến 30 m, bước vào giai đoạn bay lướt trên biển. Tên lửa được điều khiển bởi hệ thống lái tự động và một máy đo độ cao vô tuyến để bay theo hành trình định trước trong một khoảng cách nhất định, và được dẫn đường bởi một radar chủ động đầu cuối. Radar dẫn đường đầu cuối được bật để bắt và theo dõi mục tiêu. Cuối cùng, khi tên lửa đi vào đường bay cuối cùng và độ cao bay giảm xuống khoảng 5 m, khi tiếp cận mục tiêu, tên lửa thực hiện một cuộc tấn công bổ nhào và chạm vào đường nước của con tàu.
Đầu đạn nổ bắn xuyên giáp bên trong con tàu và phát nổ bên trong để gây ra thiệt hại lớn nhất định. Tên lửa chống hạm UX-8 sử dụng đầu đạn nặng 165 kg. Sức không phá của nó có thể khiến một tàu khu trục 3.000 tấn bị hư hại nặng hoặc mất hiệu quả chiến đấu. 5. Tên lửa chống hạm UX-81. Vào cuối những năm 1970, trong quá trình phát triển tên lửa UX-8 ở Trung Quốc, do có vấn đề phát triển bệ phóng trên không, nên việc phát triển loại tên lửa chống hạm đặc biệt khác dành cho tàu chiến và máy bay phóng được ưu tiên, gọi là UX-81. UX-81 được trang bị trên máy bay chiến đấu JH-7 để cải thiện khả năng tấn công đường biển và tăng cường khả năng răn đe. Do việc phục vụ của JH-7 muộn hơn dự kiến nên tiến độ phát triển của UX-81 cũng bị trì hoãn. Năm 1996, UX-81 đã vượt qua bài kiểm tra và phê duyệt để hoàn thiện vào năm 1999. UX-81 định hướng xuất khẩu được phát triển vào năm 1992 và hoàn thiện vào năm 1997. Loại tên lửa này đã được Iran và các nước khác mua trong những năm gần đây và được sử dụng trên máy bay chiến đấu F-4 Phantom của Iran. Thiết kế cấu trúc của UX-81 về cơ bản kế thừa các đặc điểm của UX-8, áp dụng cách bố trí khí động học thông thường với thân đài hình trụ. Sau khi tên lửa được phóng đi, động cơ chính được kích hoạt và tên lửa nhanh chóng hạ độ cao, rồi sau đó chuyển sang chế độ bay lướt trên biển cho đến khi tấn công mục tiêu. Các thông số hoạt động của UX-81 tương tự như UX-8 nhưng chiều dài ngắn hơn UX-8 một chút. Vì UX-81 sử dụng trên máy bay chiến đấu nên nó có thể tạo ra một tốc độ ban đầu nhất định trước khi phóng. Ngoài ra, phiên bản nội địa UX-81 của Trung Quốc cũng có tiêu chuẩn kết nối radar dẫn đường vào cột tháp khác hơn một chút so với phiên bản xuất khẩu. 6. Tên lửa chống hạm UX-82. Tên lửa chống hạm UX-82 là phiên bản phóng từ tàu ngầm của tên lửa chống hạm UX-8. Đây là một biện pháp đối phó phóng từ tàu ngầm được phát triển cho lực lượng tàu ngầm nhằm thích ứng với xu hướng tác chiến 3 chiều trong chiến tranh hiện đại. Tên lửa chống hạm UX-81 được phát triển từ những năm 1990, năm 2005 trong cuộc tập trận chung của Hải quân Trung Quốc và Nga. Tên lửa chống hạm UX-81 đã ra mắt thành công qua việc phóng từ tàu ngầm Tip 039. Là một phiên bản của UX-8 nên UX-82 cũng giống như UX-8 và UX-81, có những điểm tương đồng với tên lửa chống hạm Flying Fish của Pháp về thiết kế thân. Nó sử dụng động cơ nhiên liệu rắn, tên lửa có tầm bắn ngắn hơn và tốc độ hành trình nhanh hơn. Phương thức chiến đấu của UX-82 như sau. Đầu tiên, sau khi tên lửa được phóng khỏi ống phóng ngư lôi, động cơ cánh quạt chuyển động thẳng trong nước một khoảng nhất định. Tiếp sau đó, khi tên lửa lan đến một độ sâu nhất định so với mặt nước, động cơ ở phía dưới của tên lửa bốc cháy làm cho tên lửa lao lên khỏi mặt nước. Cuối cùng, bệ phóng ném nắp che đầu xuống mặt nước, động cơ tên lửa bốc cháy, tách khỏi bệ phóng và bay về phía mục tiêu cho đến khi chạm mục tiêu, bay không cần dẫn đường của sóng radar. 7. Tên lửa chống hạm UX-83. Vào những năm 1990, tên lửa chống hạm của Trung Quốc dường như luôn trong tình trạng lo cái nọ mất cái kia. UX-6 tầm xa rất nặng, không có lợi cho khả năng cơ động chiến trường. Dòng UX-8 linh hoạt, có tầm bắn ngắn và có thế mạnh nhưng quá nhỏ. Năm 1993, để giải quyết những vấn đề nêu trên, Viện Công nghệ Cơ điện Hải Ưng trực thuộc Viện Nghiên cứu Tên lửa Hàng không Trung Quốc đã đề xuất phát triển thế hệ tên lửa chống hạm UX-83 mới. Năm 1998, UX-83 đã được hoàn thiện. Năm 1999, trong lễ duyệt binh kỷ niệm 50 năm Quốc khánh Trung Quốc, UX-83 đã xuất hiện trong khẩu đội tên lửa chống hạm Trung Quốc. Về thiết kế đường đạn, UX-83 và UX-8 về cơ bản giống nhau về ngoại hình, vẫn giữ nguyên hình dáng và cách bố trí khí động học, nhưng có sự gia tăng về chiều dài và cấu trúc bên trong có thể được mô tả là mạnh mẽ hơn. UX-83 sử dụng động cơ tốc pin phản lực nhỏ, có hiệu suất nhiệt cao hơn và trọng lượng nhẹ hơn, cho phép tên lửa có được lực đẩy lớn hơn trong khi giảm tải. Ngoài ra, ở đuôi tên lửa còn được trang bị một động cơ tên lửa 2 tầng. Tên lửa có tầm bắn khoảng 250 km dưới sức đẩy kết hợp của động cơ tốc pin phản lực và động cơ tên lửa. Để đảm bảo một quả bom có nhiều công dụng, UX-83 sử dụng các cánh có thể gập lại để tạo điều kiện thuận lợi cho việc trang bị cho các đơn vị tác chiến trên không, trên mặt nước, dưới nước và trên bộ. Phía trước cánh tên lửa còn được trang bị một anten thu nhận liên kết dữ liệu. Tên lửa có thể nhận thông tin dẫn đường từ tàu, trực thăng và cả vệ tinh thông qua anten này. Khi tên lửa vào giai đoạn hành trình, tên lửa có thể điều chỉnh quỹ đạo bay của mình đến thông tin mục tiêu mà anten nhận được. Vào thời điểm đó, sự đổi mới của UX-83 là chưa từng có trong lịch sử. Về khả năng tấn công, UX-83 có lượng đạn và cơ cấu đạn của đầu đạn bắn xuyên giáp đã được cải thiện.
và tổng trọng lượng khoảng 200 kg. Khả năng sát thương tàu địch được tăng cường đáng kể. Đối với phương pháp dẫn đường, ứng kích 83 chủ yếu sử dụng phương pháp dẫn đường từ điều khiển cộng với hướng dẫn đầu cuối bằng radar chủ động và radar dẫn đường sử dụng công nghệ tần số nhanh. Sau khi tên lửa được phóng đi, nó có thể nhận được tín hiệu chỉ thị mục tiêu do radar tìm kiếm chủ động và thụ động. Dữ liệu được sửa đổi để tăng cường khả năng né tránh và độ chính xác trúng mục đích của tên lửa. 8. Tên lửa chống hạm ứng kích 91. Trong những năm 1990, Nga đã bán một số lượng tên lửa chống bức xạ KH-31P cho Trung Quốc. Tên lửa này do Liên Xô cũ phát triển để chống lại các hệ thống phòng không như Patriot của Mỹ. Sau khi KH-31P được giới thiệu, Trung Quốc bắt đầu phân tích và cuối cùng kết luận rằng tên lửa này không thể đáp ứng nhu cầu của quân đội Trung Quốc. Điều này là do tên lửa được trang bị 3 đầu dò bao phủ các dải tần khác nhau. Điều này ảnh hưởng nghiêm trọng đến tính linh hoạt trong hoạt động. Để đối phó với bất cập này, Trung Quốc đã quyết định cải tiến KH-31P dựa trên thành tựu công nghệ của chính mình và đặt tên cho dự án là ứng kích 91 và được công bố trước công chúng vào năm 2012. Về hệ thống điện tử, so với KH-31P, ứng kích 91 đã thay thế ống điện tử bằng một mạch tích hợp và thay thế nó bằng một bộ tìm kiếm quang phổ rộng. Bộ tìm kiếm mới này có thể thích ứng với nhiều nhu cầu tác chiến khác nhau và không cần căn cứ vào tình hình chiến trường, cũng có thể che phủ 90% radar phòng không để tên lửa có thể linh hoạt ứng phó với tình hình chiến trường. Động cơ của ứng kích 91 sử dụng mạch tích hợp nên tên lửa có nhiều không gian hơn cho nhiên liệu, do đó tầm bắn xa hơn. Về khả năng tấn công, tốc độ hành trình của ứng kích 91 có thể đạt tới 3,5 lần tốc độ âm thanh và độ cao lướt trên mặt biển có thể được duy trì ở khoảng cách 20 m và mục tiêu cơ động đầu cuối thậm chí có thể được hạ thấp xuống 7 m so với mực nước biển. 9. Tên lửa chống hạm ứng kích 12. Vào những năm 1990, Trung Quốc đã giới thiệu tên lửa siêu thanh KH-31P của Nga và sau đó mua 4 tàu khu trục hiện đại 956E và 956M được trang bị tên lửa 3M80E. Tuy nhiên, Trung Quốc đã quyết định phát triển một loại tên lửa chống hạm siêu thanh thế hệ mới có thể sử dụng cho các lực lượng trên bộ, trên biển, trên không là tên lửa chống hạm ứng kích 12. Theo tờ Yen Defense Weekly, ứng kích 12 sử dụng động cơ phản lực 4 đầu vào với đường đạn tương tự như KH-31P. Kích thước và trọng lượng của nó tương đương với KH-31P. Năm 2015, tại lễ duyệt binh kỷ niệm 70 năm chiến thắng của cuộc kháng chiến chống Nhật, 8 xe phóng ứng kích 12 của bộ đội tên lửa chống hạm đã xuất hiện. Năm 2016, phiên bản xuất khẩu CM302 của ứng kích 12 đã được ra mắt tại triển lãm hàng không Chu Hải. Năm 2017, tại lễ kỷ niệm 90 năm ngày thành lập quân đội Trung Quốc, tên lửa hạm đối hạm ứng kích 12A lần đầu tiên được chính thức công bố. Về thiết kế, thân tên lửa ứng kích 12 có dạng hình trụ để duy trì hiệu suất hút khí của tên lửa. 4 cửa hút gió hình chữ X, 4 cánh chính và 4 đuôi gấp được bố trí xung quanh thân tên lửa. Về động cơ, ứng kích 12 sử dụng động cơ 4 đầu vào dựa trên động cơ tích hợp KH-31P kết hợp với công nghệ động cơ riêng của Trung Quốc. Hiện chưa rõ cấu trúc động cơ nhưng lực đẩy của nó có thể đẩy tên lửa bay với tốc độ siêu thanh với đường đạn phức tạp trong vùng trời rộng lớn. Sau khi tên lửa được phóng đi, đầu tiên tên lửa đẩy sẽ bốc cháy và tự động rơi xuống khi nó đạt đến một tốc độ nhất định. Sau đó, động cơ phản lực bắt đầu hoạt động. Về khả năng tấn công, ứng kích 12 có thể bay với tốc độ gấp 2 lần tốc độ âm thanh trong giai đoạn hành trình và bay với tốc độ cơ động đầu cuối là gấp 4 lần tốc độ âm thanh. Nó có tầm bắn tối đa là 400 km. Khả năng phòng thủ chống tên lửa của nó là cực kỳ mạnh mẽ và sử dụng đầu đạn nổ nặng 300 kg và động năng của một cuộc tấn công tên lửa có thể đưa một tàu khu trục nặng 5.000 đến 6.000 tấn chìm xuống đáy biển. Ứng kích 12 sử dụng công nghệ laser tiên tiến để giải quyết vấn đề chống nhiễu. Ngay cả khi bị nhiễm xung điện từ, hệ thống chống nhiễu laser của ứng kích 12 vẫn có thể bắn trong phạm vi 100 km với sai số dưới nước là 1,5 m. Về dẫn đường và điều khiển, ứng kích 12 sử dụng dẫn đường vệ tinh cộng với dẫn đường bằng radar chủ động đầu cuối. Hệ thống dẫn đường bao gồm GPS, radar có thể giúp tên lửa xác định các mục tiêu cụ thể. 10. Tên lửa chống hạm ứng kích 18. Vào cuối những năm 1990 và đầu những năm 2000, các đầu đạn của loạt tên lửa chống hạm ứng kích 8 có sức mạnh kém hơn một chút và chỉ tên lửa chống hạm ứng kích 83 mới có khả năng hoạt động bên ngoài khu vực phòng thủ. Tên lửa chống hạm ứng kích 62 mặc dù có khả năng sát thương mạnh nhưng vẫn bay ở tốc độ cần âm và khả năng thâm nhập của nó không đủ. Ứng kích 12 siêu thanh mới được phát triển có thân không đều và tính linh hoạt hạn chế. Năm 1998, Học viện thứ 3 của Tổng công ty Công nghiệp và Khoa học Hàng không Vũ trụ Trung Quốc
đã thảo luận về tính khả thi của tên lửa siêu thanh hàng dưới trong nghiên cứu học thuật. Vào khoảng năm 2000, dựa trên lý thuyết tên lửa siêu thanh hàng dưới đã được tổng kết trước đó, ba viện bắt đầu thành lập dự án phát triển thế hệ tên lửa chống hạm mới. Khoảng năm 2002, Trung Quốc giới thiệu tàu ngầm lớp Kilo của Nga và mua tên lửa chống hạm 3M54E Club. Năm 2013, thế hệ tên lửa chống hạm mới chính thức được hoàn thiện với tên gọi là tên lửa chống hạm ưng kích 18. Vào năm 2014, trong bản tin loạt tên lửa mới tham gia tập trận bắn đạn trực tiếp của đài CCTV News đã cho thấy vụ phóng thẳng đứng của một loại tên lửa chống hạm mới. Đây được coi là thông báo chính thức đầu tiên về tên lửa chống hạm ưng kích 18. Ưng kích 18 có nhiều tính linh hoạt và hiện đang được lắp đặt trên quy mô lớn ở các tàu khu trục, lực lượng phòng thủ bờ biển và lực lượng tàu ngầm mới của quân đội Trung Quốc. Tên lửa chống hạm ưng kích 18A phóng từ tàu ngầm sử dụng chế độ phóng có điều khiển và cấp nguồn dưới nước và là loại tên lửa kích hoạt dưới nước đầu tiên của Trung Quốc. Về cấu tạo, ưng kích 18 sử dụng đường đạn phẳng tương tự như ưng kích 62 về chiều dài và độ mạnh. Đầu đạn thuôn nhọn, tâm và đuôi có hình trụ. Phần dưới được trang bị một cánh bom hình chữ nhật có thể gập thẳng, được mở ra khỏi thân bom bằng cách xoay sau khi phóng. Có một cổng đạp động cơ phản lực cánh quạt nhúng trên bụng và một cánh đuôi hình chữ thập có thể gập lại phía sau cổng đạp. Một mũi tăng cường tên lửa rắn được mắc nối tiếp phía sau vòi đuôi của động cơ tuốc pin phản lực. Về phương thức tác chiến, phương thức xuyên phá của ưng kích 18 tương tự như 3M54E, kết hợp tốc độ cận âm, sử dụng tổ hợp tên lửa đẩy cùng với động cơ tuốc pin phản lực nhỏ và động cơ tên lửa đặc. Về mặt dẫn đường, tên lửa chống hạm ưng kích 18 sử dụng dẫn đường quán tính và radar chủ động đầu cuối. Việc sử dụng công nghệ dẫn đường và điều khiển bay kỹ thuật số thông minh đã cải thiện độ thông minh của tên lửa, giúp tên lửa tấn công mục tiêu hiệu quả hơn, có khả năng chống nhiễu điện tử mạnh mẽ. Trong quá trình bay lướt trên mặt biển ở độ cao thấp, tên lửa sử dụng các liên kết dữ liệu nhận được từ vệ tinh, tàu, trạm radar mặt đất và máy bay đặc biệt trên bầu trời để thực hiện hiệu chỉnh quỹ đạo. Trong giai đoạn thâm nhập cuối cùng, tên lửa phụ có diện tích phản xạ radar nhỏ hơn khi nó được ném ra khỏi vỏ động cơ phản lực cánh quạt. Điều này làm tăng đáng kể khó khăn trong việc khóa và đánh chặn đối phương. Về khả năng tấn công, tên lửa sử dụng đầu đạn hơn 200 kg. Khi sắp tới mục tiêu có thể tấn công vào vị trí hiểm yếu của tàu đối phương dựa trên thông tin mục tiêu thu được do radar chủ động tìm kiếm. Ngoài ra, ưng kích 18 còn có phiên bản bay cận âm đầy đủ. Tốc độ cận âm có thể được sử dụng kết hợp để đột phá hơn nữa hệ thống phòng thủ trên bong tàu của đối phương. 11. Tên lửa chống hạm ưng kích 21. Từ thời điểm tàu sân bay trở thành nòng cốt của hải quân hiện đại, việc phát triển tên lửa chống hạm đã tốn rất nhiều công sức để đột phá hệ thống phòng thủ chống tên lửa của đối phương. Ngày nay, với sự hỗ trợ của máy bay cảnh báo sớm và máy bay chiến đấu trên tàu sân bay, nhóm tác chiến tàu sân bay của Mỹ đã đạt phạm vi tác chiến lần lượt là 600 km và 1000 km ở trên biển và trên không. Hai tàu sân bay hiện đại đang biên chế trong Hải quân Trung Quốc vẫn sử dụng máy bay cảnh báo sớm Z-18 làm lực lượng chính để phát hiện và cung cấp thông tin tình báo các mục tiêu trên biển. Tuy nhiên, trước khi tàu sân bay TIP 003 đi vào hoạt động và máy bay cảnh báo sớm cỡ lớn có thể lên tàu, Trung Quốc muốn tự vệ trước kẻ thù bằng tên lửa đối hạm. Trong những năm gần đây, tàu khu trục TIP 055 đã cung cấp nền tảng chiến đấu cho nhiều loại tên lửa Trung Quốc như Hồng Kỳ 19, Hồng Kỳ 21. Trong đó, Trung Quốc bắt đầu tính đến việc phát triển hệ thống tên lửa chống hạm siêu thanh tầm gần để tiêu diệt hiệu quả các lực lượng tác chiến nòng cốt bên ngoài khu vực phòng thủ của đối phương ở độ cao tối thiểu là 20 đến 30 km và độ cao tối đa là 100 đến 150 km. Trường Đại học Giao thông Vận tải Thượng Hải là đơn vị đầu tiên đề xuất tên lửa chống hạm ưng kích 21. Các thông số hoạt động của ưng kích 21 vẫn chưa được tiết lộ, nhưng bắt đầu từ vị trí của loại vũ khí này, người ta vẫn có thể phỏng đoán chung về đặc tính kỹ thuật của nó là một tên lửa hướng thẳng vào tàu sân bay đối phương. Nếu ưng kích 21 muốn hoàn thành nhiệm vụ chiến lược chống lại tàu sân bay, nó phải được phóng ra ngoài phạm vi mở rộng cực hạn của nhóm tác chiến tàu sân bay đối phương. Vì vậy, tên lửa phải có tầm bắn ít nhất là 1000 km. Khi máy bay chiến đấu và tàu chiến phóng tên lửa ở khoảng cách này, chúng có thể ngay lập tức quay đầu và rút lui để đảm bảo an toàn cho bản thân. Sau đó là vấn đề làm thế nào để tên lửa phản ứng với hệ thống đánh chặn của đối phương sau khi nó được phóng đi. Việc đánh chặn tên lửa đạn đạo thông thường có quỹ đạo parabol vẫn hiệu quả, nhưng nó có hiệu quả hơn trong việc đối phó với đạn đạo thay đổi. Tên lửa khó có thể duy trì tác dụng đánh chặn ban đầu. Do đó, để đảm bảo hiệu quả thâm nhập, ưng kích 21 không còn là một loại tên lửa tấn công truyền thống nữa, mà nó được dự đoán có đặc điểm là khả năng xâm nhập cơ động rất khó lường đối với tàu sân bay của địch. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Đừng quên đăng ký kênh Góc Nhìn Việt Nam để theo dõi các video tiếp theo. Còn bây giờ, xin kính chào và hẹn gặp lại.